Long Hoàng三太子, con là Thiên Long Điện. Tocha! Welcome everyone. Help to celebrate this beautiful birthday. Thank you. Hôm nay bác Tiên xuống thế để độ đời, cứu dân độ thế, diệu hóa tánh, tu hành A Di Đà Phật. Thank you for under the sea principle to come down to teach us the value of loving others and to help others. To see that others have all the needs that they want or need. Có. Trương Quá Lão, khấu bái tam thế tử. Ta đây bác Tiên xuống đây để dìu dắt chúng sanh đi con đường chánh đạo chánh giác, đi cứu nhân độ thế. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Happy birthday, Undersea Third Prince. Congratulations on this beautiful ceremony. We thank you for coming down from heaven to teach us, to guide us, and to bless us. So we want to thank you for the A model. Continue to help all the students here to become a leader. Once again, thank you for all coming. Congratulations for all the students that have made it through today. To be here, take effort and time. Many students don't understand the value of being here. As a student, we're here for one reason: to learn, to help others. For you to successfully walk this path is for you to stay purity. As a person, to love others, to help others, it's not to expect others to give back what you help others. You're here to learn, to help the one that in need of shelter, food. Your sacrifice will go far if you stay purity within yourself. This practice can be very difficult, or it can be very easy. It's how you see the outcome of things.
have that expectation, wanting things in return, you'll have a very long journey to walk. But if you help others with kindness, with purity within your heart, you'll get back more than what you expected. As a person, when you don't expect things, it's when good things come back to you. That's why they say life is filled with karma. Good karma, if you help others that's in need without expecting. Many of you have been in this journey for a long time. This journey is not about power, recognition, or money. It's about you, the chosen one, who was born with this gift. Either you want it or you don't. That's why they say you're gifted for a reason, and you're in here to learn. Learn the best that you can. Learn the foundation. What this Buddhism, spiritual Buddhism, is about. It's about you changing yourself. When you make a mistake, you admit it and honor it and move forward. A person who doesn't admit their mistake when they're wrong, it's very difficult for you to walk this path. As a human being, everybody makes mistakes. For you denying it, not admitting it, that's where your challenge is. May 2025, where you can build your wisdom, your strength, to help you guide to walk to the right path, to help you tackle all your tasks. Once you have done that, you'll understand why you're in here. All new.
con ngồi được đây rất là vĩ đại. Các con có ngọc dáng chùi la, chùi cho sạch rồi, tâm con thật sáng, tâm con phá trừ về. Sau này các con sẽ hiểu những gì các con muốn biết. Tu hành, nhà đem gắn tu luyện, gắn giúp đỡ người, giúp ba tánh, giúp vong linh. Các vong linh theo con cũng muốn tu hành, chỉ các con không thấy mà thôi. Sau này các con thấy, các con sẽ hiểu tại sao vong linh theo các con. Các con dẫn vong linh tu hành là phước đức của các con. Những gì các con làm hôm nay với phước đức sẽ đem sao cho ngày mai. Người ăn ở hiền lành, đi đâu cũng có các sư phụ đợi. Các con làm tốt, các con không thấy. Những gì các sư phụ thấy, sau này các con sẽ thấy và các con sẽ hiểu tại sao các con xuống đây, xuống thế để độ đời. Chứ không phải các con xuống đây chỉ biết sau này nằm xuống, các con đi về đâu các con chưa biết tới. Sau này các con sẽ hiểu, làm người các con phải biết những gì phải, những gì lấy. Sau này các con dù bỏ xác để giúp người, các con đừng có quý cái xác của mình. Xác này chỉ là tạm thời mà thôi. Các con nằm xuống rồi, các con sẽ hiểu. Mong các con gắng lo tu hành. Các con tới đây được là cái phước đức của các con. Gắng quý báu những cái gì các con có hôm nay. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.
How many of you remember when you were a child and somebody asked you, what do you want to be when you grow up? What do you want to be when you grow up? What did you want to be? What did you want to be when you grew up? How many people became what you said you were going to be when a child? Raise your hand. Everybody want to be a millionaire. As you see, life is not like a song where the notes are programmed out for you beforehand, and every wrong note makes the song less beautiful. Life is ugly, it is unpredictable, and there is no true path. Your path doesn't always go straight, but it doesn't mean that it's not meaningful. What may have been true yesterday may not be true today. The only thing that stays true is whether you choose to do good and to do right, or to do the things that you know are wrong in your heart. You are here today. Congratulations. Thank you. You made great decisions. Be blessed. Thank you. Stay blessed.